Người đàn ông bị vợ phản bội, nhưng im lặng chọn cách nhẫn nhịn. Dàn dựng một vở kịch hiện đại nếm mật nằm gai, lập mưu 8 năm khiến vợ ra đi tay trắng. Tôi là một người phụ nữ đã 50 tuổi rồi. Anh nói bỏ là bỏ được sao? Bỏ tôi thì ít nhất cũng phải chia đôi tài sản chứ. 2 triệu tài sản đấy. Anh không thấy cắn rứt lương tâm sao? Anh nhẫn tâm quá, lòng anh độc ác quá. Tại một buổi tụ họp bạn bè 8 năm trước, có người trêu chọc Hướng Dũng rằng con trai anh chẳng giống anh chút nào. Vì chuyện này, Hướng Dũng cãi nhau to với người đó. Sáng hôm sau, anh vội vã đến bệnh viện làm xét nghiệm ADN, dự định dùng kết quả xét nghiệm để buộc bạn mình xin lỗi công khai. Ai ngờ lại nhận được một cú sốc như sét đánh. Theo kết quả xét nghiệm, loại trừ mối quan hệ huyết thống giữa anh và đứa trẻ. Khi nhìn thấy kết quả này, tôi cứ nghĩ là có quan hệ huyết thống. Tôi không nhìn rõ, buồn cười chết mất. Tôi cười to nói. Nhân viên nói, anh nhìn nhầm rồi. Đây là loại trừ. Tôi từ tầng 3 lăn xuống cầu thang. Xuống tới tầng 1, tôi khóc hơn 2 tiếng. Nhớ lại những kỷ niệm trong hơn 20 năm kết hôn với vợ. Hướng Dũng tự nhận mình chưa từng làm gì có lỗi với vợ. Anh không hiểu tại sao vợ lại phản bội mình. Giận dữ, anh lập tức muốn cầm kết quả xét nghiệm đối chất với vợ. Nhưng lý trí buộc anh phải bình tĩnh lại. Sau đó, anh bắt đầu kế hoạch phục thù kéo dài 8 năm. Khi vợ cuối cùng nhận ra, hai người đã ly hôn từ lâu. Và theo thỏa thuận ly hôn, cô ấy không nhận được bất kỳ tài sản nào của chồng. Người phụ nữ đầy oát ức trước mặt tên là Vương Cầm. Cô tìm đến phóng viên để than thở về số phận bi thảm của mình. Cô kể rằng trong hơn 20 năm kết hôn, cô luôn tận tụy chăm sóc bố mẹ chồng, để chồng không phải lo lắng. Cô nghỉ việc, toàn tâm toàn ý ở nhà chăm chồng dạy con. Nhưng 3 năm hy sinh lại đổi lấy sự phản bội của chồng. Chồng không chỉ vì người phụ nữ khác mà đuổi cô ra khỏi nhà, mà còn giăng bẫy khiến cô tay trắng ra đi. Vì hơn 20 năm không đi làm, bị đuổi khỏi nhà, Vương Cầm chỉ còn cách sống lang thang ngoài đường. Nghe vậy, phóng viên cũng vô cùng sửng sốt. Tục ngữ có câu, một ngày vợ chồng, trăm ngày ân nghĩa. Vương Cầm và Hướng Dũng đã là vợ chồng hơn 20 năm. Tại sao Hướng Dũng lại tuyệt tình đến vậy? Vương Cầm nói với phóng viên rằng tất cả là âm mưu của Hướng Dũng. Anh ta giăng một cái bẫy, từng bước dụ tôi vào chồng. Mọi chuyện bắt đầu từ vụ ly hôn giả đó. Anh ta từng bước đặt bẫy để tôi sập. Tôi đã nhiều lần yêu cầu anh ta cùng tôi đi đăng ký kết hôn lại, nhưng anh ta không chịu. Hóa ra 8 năm trước, Hướng Dũng bất ngờ đề nghị muốn có con thứ hai. Nhưng do chính sách kế hoạch hóa gia đình, Hướng Dũng đề nghị hai người ly hôn trước, đợi đứa con chào đời rồi sẽ đăng ký kết hôn lại. Vì hơn 20 năm qua tình cảm vợ chồng vẫn luôn rất tốt, nên Vương Cầm không chút nghi ngờ lời chồng nói. Hai người nhanh chóng đến cục dân chính làm thủ tục ly hôn. Nhưng không ngờ sau khi con gái chào đời, Hướng Dũng không hề nhắc đến chuyện tái hôn. Khi Vương Cầm hỏi, ban đầu anh ta tìm cớ thoái thác, sau đó thẳng thắn nói hai người đã là vợ chồng già, có hay không có tờ giấy kết hôn cũng chẳng khác gì nhiều. Ban đầu Vương Cầm cũng nghi ngờ ý định thực sự của Hướng Dũng, nhưng thấy anh ta đối xử với mình như trước, chẳng có gì thay đổi và rất yêu thương con gái, nên cô cũng không còn cố chấp chuyện tái hôn với chồng. Nhưng không ngờ từ 1 năm trước, Hướng Dũng về nhà ngày càng ít, thái độ với cô cũng dần trở nên thiếu kiên nhẫn. Ban đầu Vương Cầm còn nghĩ mình quá nhạy cảm, cho đến khi nghe người khác nói Hướng Dũng vừa tổ chức tiệc cưới với một người phụ nữ ở quê. Không chỉ vậy, người phụ nữ đó còn đang mang thai. Nghe tin, Vương Cầm hoàn toàn hoảng loạn. Cô không hiểu, rõ ràng Hướng Dũng nói là ly hôn giả, sao giờ lại thành ly hôn thật? Đối mặt với sự chất vấn đầy kích động của Vương Cầm, Hướng Dũng thẳng thắn thừa nhận anh ta chưa từng nghĩ đến chuyện tái hôn. Không chỉ vậy, anh ta còn thay khóa cửa nhà, khiến Vương Cầm có nhà không thể về. Vương Cầm không thể ngờ Hướng Dũng lại tuyệt tình đến vậy. Theo cô, ngôi nhà này là tài sản chung của hai vợ chồng. Dù ly hôn, cô cũng phải được chia một nửa. Hướng Dũng không có quyền đuổi cô ra khỏi nhà. Sau nhiều lần thương lượng không thành, Vương Cầm lén trèo từ ban công nhà hàng xóm vào nhà, rồi thay toàn bộ khóa cửa trong ngoài. Ý định của cô là muốn Hướng Dũng đến thương lượng. Kết quả tốt nhất là cứu vãn được cuộc hôn nhân. Nhưng không ngờ Hướng Dũng chẳng cho cô cơ hội, thậm chí kiện cô ra tòa vì chiếm nhà bất hợp pháp. Càng nghĩ càng tức, Vương Cầm dẫn phóng viên đến chặn trước cửa nhà Hướng Dũng, muốn đòi lại công bằng cho mình. Anh, hai người đã ly hôn rồi đúng không? Đúng, ly hôn bao lâu rồi? Ly hôn từ năm 2007, cô có thể đi hỏi hàng xóm xung quanh. Ai cũng biết chúng tôi ly hôn giả, mọi người đều biết. Ly hôn giả ở đâu ra? Cục dân chính làm thủ tục ly hôn giả à? Theo Hướng Dũng, hai người đã ly hôn từ 8 năm trước. Vậy anh ta ở với ai là quyền tự do của anh ta. Vương Cầm không có quyền can thiệp. Ngôi nhà bị Vương Cầm chiếm cũng đứng tên anh ta, nên việc anh ta kiện ra tòa là hợp tình hợp lý. Quan hệ chúng ta đã chấm dứt. Chưa chấm dứt rõ ràng. Cô không kiện thì thôi, còn cái gì nữa? Anh dùng thủ đoạn lừa tôi. Lừa ở đâu? Lừa cái gì? Tôi không đánh anh là may rồi. Cô muốn cây gỗ ở đây à?
Anh vì cô ta mà bỏ tôi, bỏ cả gia đình chúng ta. Trong mắt Vương Cầm, Hướng Dũng là kẻ phụ bạc, bỏ vợ bỏ con. Hướng Dũng cũng thừa nhận mình đã lừa Vương Cầm, dùng lý do sinh con thứ hai để dụ cô ly hôn. Nhưng anh ta không hề máu lạnh như lời Vương Cầm nói. Sau ly hôn, anh ta cho Vương Cầm một căn hộ trị giá 200.000 tệ và 60.000 tệ tiền sinh hoạt. Nhưng khi phóng viên hỏi lý do ly hôn, Hướng Dũng ngập ngừng, không muốn mở miệng, chỉ nói rằng trong cuộc hôn nhân này, anh ta không làm gì có lỗi với Vương Cầm. Nếu Vương Cầm không hài lòng, có thể kiện ra tòa. Dù tòa phán thế nào, anh ta cũng không ý kiến. Nói xong, anh ta rời đi không ngoảnh lại. Lời Hướng Dũng khiến phóng viên rất khó hiểu. Rõ ràng Vương Cầm nói Hướng Dũng lừa cô ly hôn và khiến cô ra đi tay trắng. Sao Hướng Dũng lại nói đã cho Vương Cầm nhà và tiền chia tay? Đến nước này, Vương Cầm đành thú nhận với phóng viên. Cô đưa ra một bản thỏa thuận phân chia tài sản. Thỏa thuận nêu rõ sau ly hôn, Hướng Dũng và con gái mỗi người sở hữu một nửa quyền sở hữu nhà. Vương Cầm được nhận một căn hộ và 60.000 tệ. Vương Cầm nói lúc ký thỏa thuận, cô không tỉnh táo, nên thỏa thuận này không có hiệu lực. Nếu Hướng Dũng muốn ly hôn, phải chia cho cô một nửa tài sản. Ngôi nhà hai người từng ở trị giá hơn 1 triệu tệ. Hướng Dũng không thể chỉ cho cô 260.000 tệ để qua chuyện. Anh ta giờ đuổi tôi ra khỏi nhà, thậm chí kiện tôi ra tòa, kiện tôi chiếm nhà bất hợp pháp. Vương Cầm rất rõ ràng, nếu tòa xử theo thỏa thuận phân chia tài sản, cô không chỉ mất trắng, mà còn phải chịu trách nhiệm hình sự vì chiếm nhà bất hợp pháp. Không cam tâm, cô lại đến dưới nhà Hướng Dũng, nhưng anh ta từ chối gặp cô. Khi cả nhóm chuẩn bị rời đi, bất ngờ gặp bạn gái hiện tại của Hướng Dũng. Thấy đối phương, Vương Cầm lập tức giận dữ tiến lên chất vấn. Nhưng bạn gái nói cô ta không can thiệp vào chuyện giữa cô và Hướng Dũng, và cô ta chỉ đến với Hướng Dũng sau khi thấy giấy ly hôn của hai người. Vương Cầm lại cho rằng cô và Hướng Dũng ly hôn giả, và sau ly hôn, hai người vẫn sống chung. Nên cuối cùng, người phụ nữ kia đã xen vào cuộc hôn nhân của cô. Sau đó, Vương Cầm nói chỉ cần Hướng Dũng chia cho cô một nửa tài sản, cô sẽ rời đi, không làm phiền cuộc sống của hai người nữa. Đối với yêu cầu này, bạn gái của Hướng Dũng không đồng ý. Trước khi ly hôn, Hướng Dũng đã công chứng tài sản và Vương Cầm cũng đã ký vào thỏa thuận phân chia tài sản. Như vậy, mọi chuyện đã hoàn toàn minh bạch. Công chứng gì chứ, toàn là bẫy, mấy để tôi sập vào. Anh ta lừa tôi. Cô là người, sao lại đi ký chứ? Tôi là người, nhưng anh ta chuốc thuốc mê tôi. Cô biết không, lúc này, nghe thấy ồn ào, Hướng Dũng từ trong nhà bước ra. Đối mặt với việc Vương Cầm liên tục gây rối, Hướng Dũng không còn nể mặt cô, thẳng thừng đưa ra một bản báo cáo xét nghiệm ADN trước mặt mọi người. Theo kết quả xét nghiệm, loại trừ mối quan hệ huyết thống giữa người cha và đứa trẻ. Hóa ra lý do Hướng Dũng tìm mọi cách ly hôn với Vương Cầm là vì anh phát hiện được con trai mình vất vả nuôi hơn 20 năm không phải con ruột của mình. Không chấp nhận được sự thật, anh ta lăn từ cầu thang xuống, sau đó khóc hơn 2 tiếng. Anh không hiểu tại sao mình toàn tâm toàn ý vì gia đình, mà vợ lại dùng cách này để đáp trả. Bạn biết đấy, tôi chỉ là một người ngoại tình. Người ngoại tình, bạn hiểu điều đó có nghĩa là gì đúng không? Từ nơi khác chuyển đến, người bản địa vốn đã bắt nạt tôi. Tôi liều mạng làm việc để có chút danh tiếng, mãi mới có chút mặt mũi ở cái đất này, giờ lại bị cô ta dẫm dưới chân. Con trai không phải của tôi. Cô ta còn gây rối, cô ta dựa vào đâu? Đã là người có lỗi ngay từ ban đầu rồi, giờ có tư cách gì để lên tiếng với tôi? Thái độ thờ ơ của Vương Cầm đối với anh ta hàng ngày cũng là lý do quan trọng khiến Hướng Dũng quyết tâm ly hôn với cô vợ này. Có một năm tôi làm việc ở công trường, ngón tay bị gãy, tôi nằm viện. Cô biết cô ấy mang cơm gì cho tôi không? Đậu hũ thối. Bác sĩ cũng cười chết mất. Thế này gọi là quan tâm sao? Tôi không đòi hỏi cao, tôi khổ cực thế nào cũng được. Điều đó với tôi không quan trọng, tôi chịu được. Nhưng tôi chỉ cần có người quan tâm tôi, chỉ cần để ý đến tôi là đủ. Với Hướng Dũng, người lớn lên một mình từ nhỏ, điều anh khao khát nhất là sự ấm áp của gia đình. Nhưng trong hơn 20 năm kết hôn với Vương Cầm, anh chưa từng cảm nhận được sự quan tâm và yêu thương. Dù vậy, anh vẫn cố gắng duy trì gia đình này. Nhưng vụ xét nghiệm ADN đã chạm đến giới hạn của anh, nên anh quyết định chấm dứt cuộc hôn nhân sai lầm này. Nhưng anh vẫn nể tình hơn 20 năm chung sống. Nên sau ly hôn, anh cho Vương Cầm nhà và tiền chia tay, hy vọng hai người có thể chia tay trong hòa bình. Nhưng không ngờ Vương Cầm khăng khăng đòi anh chia một nửa tài sản. Cô cho rằng đó là cái giá xứng đáng cho những năm tháng tuổi trẻ của mình. Anh đưa tôi 500.000 tệ là tôi đi, tôi sẽ rời đi, quay về là xong. Nhưng Hướng Dũng cương quyết không nhượng bộ. Ngoài căn hộ 200.000 tệ và 60.000 tệ, anh tuyệt đối không cho Vương Cầm thêm một xu.
và yêu cầu cô nhanh chóng rời khỏi nhà anh. Nếu không, anh sẽ đến công an báo cáo lập án. Thương lượng không thành, hai người lại cãi nhau to. Hướng Dũng trách Vương Cầm lừa anh suốt hơn 20 năm. Vương Cầm lại nói đứa con chắc chắn là của Hướng Dũng. Con bảo anh đi tìm bà đỡ năm xưa để đối chất. Hướng Dũng nói bà đỡ chỉ chứng minh được Vương Cầm là mẹ đứa trẻ, chứ không chứng minh được anh là cha. Vương Cầm nghe vậy nhưng vẫn không chịu buông tha. Hai người mỗi người một ý, cãi nhau không dứt. Qua đây, chúng ta thấy rằng hôn nhân không chỉ là một tờ giấy chứng nhận, mà còn chứa đựng sự trung thành của vợ chồng với nhau, cũng như trách nhiệm của vợ chồng với gia đình và con cái. Hôn nhân cũng cần được vun đắp cẩn thận, cần cả hai bên thẳng thắn với nhau. Nếu hôn nhân bắt đầu bằng sự lừa dối, thì cuộc hôn nhân đó cũng không thể bền lâu, phải không mọi người? Và câu chuyện trên đã để lại cho mọi người những suy nghĩ gì? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần bình luận, mọi người sẽ cùng thảo luận. Nếu thấy hay, đừng quên cho mình xin một like và một đăng ký kênh nha. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.